Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món tôm thẻ rang muối là một lựa chọn hoàn hảo vì vừa dễ làm, vừa có hương vị đậm đà, rất được yêu thích. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: tôm thẻ tươi 500g, sả 6 củ, tỏi 4 tép, ớt sừng 2 quả, tùy độ cay, muối hột 2 muỗng canh, bột chiên giòn 2 muỗng canh, dầu ăn. Gia vị ướp: muối, tiêu, hạt nêm, đường. Các bước thực hiện: tôm: rửa sạch tôm, cắt bớt râu và phần gai nhọn ở đầu. Có thể dùng kéo cắt nhẹ phần lưng tôm để rút chỉ đen và giúp tôm thấm gia vị hơn. Tôm: cho tôm vào tô, ướp với 1/2 muỗng cà phê hạt nêm và 1/4 muỗng cà phê tiêu xay, trộn đều và để khoảng 15 phút. Tắt tôm qua 2 muỗng canh bột chiên giòn. Việc này giúp tôm khi chiên có lớp vỏ ngoài khô ráo, giòn và khi rang muối sẽ bám đều hơn. Đã rửa sạch, thái lát mỏng 2 củ, phần còn lại thái sợi nhỏ và băm nhuyễn một ít. Tỏi: bóc vỏ, băm nhỏ. Sừng: thái lát mỏng. Đặt chảo lên bếp, đun nóng dầu ăn. Cho tôm đã áo bột vào chiên ngập dầu ở lửa vừa. Chiên đến khi tôm chuyển sang màu đỏ cam đẹp mắt, vỏ tôm khô và giòn thì vớt ra, để ráo dầu. Dùng chảo dầu vừa chiên tôm, cho sả thái sợi vào chiên vàng giòn, vớt ra để ráo dầu. Làm hỗn hợp rang, đặt chảo lên bếp, cho 2 muỗng canh muối hột vào rang nóng khoảng 1 phút. Thêm sả thái lát mỏng, tỏi băm và ớt vào chảo muối. Ảo đều trên lửa vừa cho đến khi tỏi và sả khô lại, dậy mùi thơm. Cho tôm đã chiên giòn vào chảo muối, đảo nhanh tay và đều khoảng 1 đến 2 phút để muối và sả bám đều lên vỏ tôm. Nêm nếm lại nếu cần. Tắt bếp. Trình bày và thưởng thức: gắp tôm ra đĩa, rắc phần sả chiên giòn lên trên để trang trí và tăng hương vị. Có thể đặt thêm vài lá rau răm hoặc dưa leo để ăn kèm. Thưởng thức: món này nên ăn khi còn nóng để cảm nhận độ giòn của vỏ và độ ngọt của thịt tôm. Tôm rang muối thường được chấm kèm với muối tiêu chanh hoặc tương ớt để tăng thêm vị chua cay. Những điều lưu ý: chất lượng tôm: nên chọn tôm thẻ tươi để thịt tôm được ngọt và dai. Nếu dùng tôm đông lạnh, cần rã đông hoàn toàn và thấm khô trước khi ướp. Bột chiên giòn giúp tôm giòn hơn và tạo độ bám dính tốt cho lớp muối rang. Chiên tôm ở lửa vừa để tôm chín đều từ trong ra ngoài mà vỏ không bị cháy. Rang muối: quan trọng nhất là bước rang muối. Khi rang, nên để lửa vừa và đảo nhanh tay, tránh để muối bị cháy hoặc tôm bị dai lại do rang quá lâu. Mục đích là để muối, tỏi, sả khô và bám vào vỏ tôm. Tôm thẻ rang muối là một món ăn truyền thống của Việt Nam, nổi tiếng với sự kết hợp hài hòa giữa vị ngọt tự nhiên của thịt tôm và lớp vỏ ngoài giòn rụm, đậm đà của muối rang, sả và ớt. Thay vì dùng muối rang theo kiểu cầu kỳ trong nhà hàng, công thức này sử dụng cách rang khô với muối hột, sả và tỏi ớt để tạo ra hương vị thơm lừng, rất thích hợp để làm món nhậu hoặc món ăn chơi trong gia đình. Xin chân thành cảm ơn sự ủng hộ của các bạn. Đừng quên đón xem những video sắp tới để biết thêm nhiều món ăn mới nhé.